cô và các bạn tiết mục văn nghệ và những lời chúc tốt đẹp nhất. Chúc các thầy cô luôn mạnh vui vẻ, mạnh khỏe và hạnh phúc và gặt hái được nhiều thành công trong sự nghiệp chồng người. Cho ta một tương lai bao mơ mộng, biết bao thăng trầm.